Cái căn nhà này á, mình muốn là nó thật sự, cái cảm giác ấy, khi mà vào nhà ấy, nó là cái cảm giác gần gũi, nó mộc mạc thôi, nó đơn giản thôi. Nó không phải là một cái gì đấy cứ sáng choang choang lên xong rồi là lấp lánh hay là lộng lẫy. Nó không phải là cái mà mình thích. Mình thích một cái gì đấy nó mộc mộc một chút, và các bạn sẽ thấy những cái màu gỗ trong nhà mình này, nó đều phảng phất một cái chút gì đấy nó hơi xưa xưa, hơi cũ cũ một chút. Đó. Mình là Hạnh, năm nay mình 45 tuổi. Hiện tại công việc của mình thì mình đang làm trong lĩnh vực viễn thông và mình đang làm tại Myanmar và Campuchia. Hiện tại thì mình đang sinh sống với 3 bạn nhỏ của mình. Lúc mà mình đến cái căn hộ này thì thật sự là cái vị trí thì nó rất là đẹp, nhưng mà cái bên trong á, thì mình thật sự là mình cũng thấy hơi hoảng. Với như mình á, là mình không thể nào mà mình có thể mình cải tạo nó theo như ý mình được, bởi vì nhìn cái nhà cũng không biết bắt đầu từ đâu luôn. Khi mà có cái ý nghĩ đó thì mình bắt đầu liên lạc với đơn vị thiết kế là công ty LTD, mà hai bạn chung với chồng là vừa là vợ chồng cũng vừa là chủ công ty. Thì sau đó thì mình có nhờ các bạn ấy đến thiết kế và lên cho mình được cái phong cách và cái nội thất. Nó bây giờ mình thấy là nó hài hòa với tổng thể chung của ngôi nhà. Thật ra nếu mà nói về phong cách kiến trúc ấy, thì cái cụm từ này nó hơi cao siêu, bởi vì khi mình không có khái niệm nhiều về kiến trúc. Thì khi mình trao đổi với Trung với Trầm, mình chỉ nói ra những cái mình muốn ở cái ngôi nhà của mình thôi. Như hai bạn kiến trúc sư ấy, thì hai bạn ấy có nói là nó pha trộn giữa cái phong cách Japan và Scandinavia. Nó tạo ra một cái phong cách mới, như các bạn ấy nói là Japanese. Thì nó là cái phong cách mà mình thích, vì là mình cũng thích một chút thoáng đãng này, gần gũi thiên nhiên này, một chút hoài niệm này. Thế cho nên là các bạn ấy lấy một màu xám của đá, và tường nhà thì cái tông màu chủ đạo nó là màu xám ghi và màu nâu gỗ tự nhiên để tạo sự ấm áp. Một cái chi tiết nhỏ nhỏ mà cũng khá thú vị ở trong căn hộ của mình ấy, là khi mà các bạn ấy thiết kế cho mình cái bàn uống nước, cái chân đế thì bằng gỗ, và cái mặt bàn nước thì hoàn toàn là bằng đá tự nhiên. Nó pha trộn, nó hài hòa ấy. Bạn cảm giác nó như là cái gì đấy nó rất là thiên nhiên, nó rất là gần gũi. Trong toàn bộ phòng khách thì sofa, ghế nó chỉ duy nhất có một cái ghế thì nó khác màu nó hơi khác một chút. Nó cũng như là một cái sự đặc biệt mình dành riêng cho bố của mình. Thật ra thì ông khá là to, nên là cái ghế đấy cũng phải kích thước nó cũng hơi to một chút, để khi mà ông lên, ông đến chơi nhà, ông đến thăm con cháu thì nó như là một cái ghế dành riêng cho ông á. Bởi vì thật ra trong cuộc đời của mình, người quan trọng nhất đối với mình đấy là bố. Thế cho nên là mình cũng muốn trong những ngôi nhà của mình ấy có một cái góc thật đặc biệt để dành riêng cho ông. Khi mà mình nhận cái căn nhà này từ chủ đầu tư á, thì diện tích căn nhà này là 108 mét, bao gồm một phòng khách, 3 phòng ngủ, 2 phòng vệ sinh, một bếp. Thì lúc mà mình lấy á, thì với mong muốn là mình lại muốn là mỗi một bạn là sẽ có một phòng ngủ riêng. Thì như vậy thì là nó sẽ phải có 4 phòng ngủ. Thì bên thiết kế cũng nói là không thể nào mà cải tạo lên thành 4 phòng ngủ được, bởi vì như thế nó sẽ thu hẹp lại cái không gian của phòng khách rất là nhiều. Thì cuối cùng thì cũng thảo luận một hồi thì đi đến phương án là thôi không cải tạo thêm phòng ngủ nữa, vẫn giữ nguyên là 3 phòng ngủ. Thì trong đó thì vì mình có 2 bé gái nên là một phòng sẽ sử dụng hệ thống giường tầng cho các bạn ấy, và một phòng cho bé trai và một phòng là cho mẹ. Về cá nhân mình á, thì là mình thích cái phòng ngủ. Đối với nhiều người có thể họ sẽ thích phòng khách, là cái phòng mà nơi mà họ có thể giao lưu với bạn bè, nơi mà họ có thể phô diễn được cái tôi của họ. Thế nhưng mà mình thì hơi ngược lại một chút. Thì mình thích nhất đấy là cái phòng ngủ của mình. Cái phòng ngủ làm sao mà khi mình về á, mình vào cái phòng ngủ mình có cảm giác như là mình về cái tổ của mình vậy đó. Nơi mà mình được bao bọc lại, và mình hoàn toàn tách biệt với cái thế giới ồn ào ở bên ngoài. Mình được trở về đúng cái bản ngã của mình. Thế còn cái bếp là nơi mà mình thể hiện cái sự yêu thương của mình
với sắp nhỏ, với tụi nhỏ. Căn bếp thì lúc mà mình nhận nhà ấy, cái đầu tiên là mình lao vào căn bếp mình xem ấy, thật sự là trời ơi, cái nguyên bản của căn bếp đấy nhìn nó chán vô cùng. Chả lẽ nhiều khi bảo là hay là thôi vì căn bếp không lấy cả cái nhà, hoặc là tìm cách bán lại để mua một cái căn khác. Thì sau này khi mà mình có nói cái mà mình không thích ở cái căn bếp đấy, thì bên team thiết kế có nói là ok, để các bạn ấy sẽ cố gắng làm nào cho cái căn bếp nó có một không gian thoải mái nhất có thể. Thật ra trước đây mình cũng là một người cũng vô thần vô thánh lắm, nhưng mà nó cũng là một cái cơ duyên khi mà mình sang Myanmar. Myanmar nó là cái nơi của đất Phật ấy. Thế đâm ra là cũng hiểu một chút, thấm một chút về giáo lý. Và thật ra là cái này nó cũng là do nhiều cái biến cố trong cuộc sống nữa. Thế khi mà mình làm cái căn nhà này thì mình cũng muốn có một chút hơi hướng thì đó, nó mang cái hơi thở của Phật giáo. Về những cái bức tranh, những cái tiểu cảnh trong nhà thì nó cũng có những cái ý nghĩa riêng đặc biệt. Như cái bức tranh con cò ở đây này, ý các bạn ấy bảo mình là thân cò lặn lội đấy. Nhưng mà không sao, lặn lội cũng được, miễn là mình có một cái cuộc sống của mình cảm thấy thoải mái, và các con mình cũng cảm thấy thoải mái với cuộc sống này, thế là được. Vất vả một chút không sao cả. Và đến thời điểm này thì mình cũng có gần nửa năm sống trong cái không gian mới của mình. Thì nhiều lúc mình trêu sắp nhỏ của mình á, mình hỏi là các con có mong gì nhiều hơn như thế này nữa không? Thì mình nghĩ câu trả lời của các bạn ấy nó cũng giống như là nói hộ lòng mình vậy. Các bạn bảo đối với tụi con như thế này là quá là hạnh phúc rồi. Đó, thì mình cũng nghĩ mình đã thành công ở một khía cạnh nào đấy. Mình thành công khi mà mình những cái nỗ lực của mình để mà mình mang đến một cái cuộc sống tiện nghi cho các bạn ấy trong cái giới hạn, trong cái khả năng mà mình có thể làm được, và các bạn ấy cảm thấy hạnh phúc, thì mình nghĩ là mình đã được đền đáp. Mình thấy hạnh phúc, và mình rất cảm ơn cuộc sống này, và mình cảm ơn tất cả những gì mà mình đã có được cho đến ngày hôm nay. Rất là hài lòng.